Bạn đã sẵn sàng bước vào thế giới của STEAM chưa? CB Centers dạy bằng tiếng Anh chứ không chỉ là dạy tiếng Anh. Khoa học không chỉ là sách vở mà còn là những thí nghiệm kỳ diệu. Nghệ thuật không chỉ là vẽ trên giấy mà còn đến từ những hạt gạo nhỏ bé. Kỹ thuật không xa vời mà chính là ứng dụng những thực tế quanh ta. Thế giới đang thay đổi từng ngày, việc chuẩn bị cho con những kỹ năng cần thiết là điều vô cùng quan trọng. Chính vì thế, STEAM đã trở thành xu hướng giáo dục được rất nhiều ba mẹ tin tưởng. CB STEAM tháng 4 2025 đã trở lại. Cùng CB Centers bước vào hành trình khám phá, bứt phá giới hạn, khám phá khoa học, chơi hết mình, học cực chất. Tất cả đang chờ bạn ở CB STEAM 2025. Đăng ký ngay tại đường link bên dưới video này nhé. CB Centers. Create a better life.